In the previous episode of Hello Vietnam, we learned how to use the two structures nên and không nên. Do you remember? Nên and không nên are used when we try to advise someone to do or not to do something. It can also be used when we want to ask people about their opinions about something. Having reviewed a bit of the previous lesson, today we will continue with Darren and Hằng to learn how to make bamboo products and the following structures. Cả A lẫn B, cả A và B. Before we start the lesson, let's give Darren a few minutes to introduce himself. Xin chào mọi người, mình là Win Van Darren. Tiếng Việt tên Win Van Da. Ba mẹ mình người Việt Nam nhưng mà mình là sinh ở Mỹ, Hawaii. Năm nay mình 24 tuổi. Sau khi học xong đại học ở Mỹ, mình về Việt Nam để hiểu nơi ba mẹ sinh ra. Mình rất thích đồ ăn Việt Nam và mình cũng thích tuna não. Mình rất thích tập điệu. Mình yêu không khí ở đây, mình yêu Đà Nẵng. Bây giờ bọn mình đi đâu trước nhỉ? Đi ăn đi, Gạo muốn ăn cái gì? Tớ thèm cả cao lầu lẫn mì Quảng. Nhưng mà bây giờ thì hơi khát nước một tí, hay là bọn mình đi uống nước trước nhá? Đó. Uống đi ăn nha. Anh ơi, cho em 2 cốc nước. Ở đây không dùng ống hút nhựa. Ở Hội An bây giờ mọi người chuyển từ ống hút nhựa sang ống hút thân thiện với môi trường. Giống như đây là ống hút cỏ sậy. Hay là ống hút tre, phải không? Ừ, đúng rồi. Mà hôm nay Darren có kế hoạch gì chưa? Cả chiều là tối nay Darren đều giảng. Vậy hôm nay tớ sẽ dẫn Darren đến một nơi rất là thú vị luôn. Darren biết không, cả cái ô tô và cái xe đạp này đều làm từ tre đấy. Thật ra, Darren muốn làm món từ tre. Có được không? Được chứ, đi theo mình nhá. Mình thích cả con chuồn chuồn và cái giỏ đựng cây. Nhưng mà vật này trông hơi lạ.
nên chúng mình sẽ thử làm vật này nhá. Darren có đồng ý không? Đồng ý. Đây là cái gì hả anh? Dạ, cái này là đồ chơi dành cho trẻ con anh. Now let's try to do it and see whether making this children's toy is difficult or not for Darren. Starting from small pieces of bamboo and some pins. Then tighten the pins and secure with a rope. And so Darren has a new, environmentally friendly and Vietnamese style toy. Simple, but very interesting.